chắc chốc ông cũng ngồi xuống đây xem mà xem có làm cho ăn cho ngủ cho cháu không mà. Thế mà làm cái buồng cho con gái tôi sau rồi này. Chê cái máy này nó hơi thấp tí. Thấp đấy hôm nó nóng lắm đấy. Để cái màn dích là đấy, đây thì chỉ phải bố trí nhá. Ngồi cái đệm cho nó dẹo một tí. Đấy ông chế cái gì? Ông có nhà cao cửa rộng sao ông không lấy con gái của ông về nhà ông đi? Chọn cái kia đâu, để dưới buộc cái này vào. Qua đó cái cuốn thế nào để mắt. Hôm nay nếu là đã xong rồi là cháu lại đây nghỉ nhé. Tôi được tranh chỗ của con dâu bác nhé. Hôm nay nó là xong rồi đấy.
đổ vào đây đấy thì nào cái hạt cầm này đấy đúng rồi. Đổ vào cái nữa. Tí là đau tay là bảo bác bắt tay. Con chém cái hứa này đẹp con nhỉ.
còn gì vứt xuống đi. Từ từ nhá. Cháu còn đang làm cái này. Các cái cây trong nhà có nhiều đấy. Bà sẽ qua đồ mà. Có một mấy cái rồi. Đấy, hộ con dâu bác lại đi. Cái này thì con trai của bác sắm từ mấy hôm trước rồi. Cậu nhau làm đi. Muốn đẹp thì làm đi. Tao thấp này. Đấy, còn cái này là đẹp ngay mà. Cháu cứ chế cái phòng của cháu cũng đẹp đấy. Xinh nhất cả cái phòng của con dâu bác rồi. Thấy chưa? Giải cái này thấy đẹp chưa? Đẹp rồi. Cái đấy phải chuẩn như này con nhỉ? Con này có to quá rồi. Đấy con này. Đấy mày làm nhọn cái đâu rồi đấy. Nó dễ. Dâu bác đi. Cháu là nhất rồi nhá. Con trai của bác ấy mua đồ về làm chỗ ngủ cho cháu, thế này là cháu nhất rồi đấy. Bây giờ gia đình bác làm cho cháu được cái và cho về ở đây xong làm chỗ ăn chỗ ngủ cho cháu, chắc cháu sướng lắm nhỉ, cháu thích lắm đấy nhỉ, cảm thấy vừa lòng cháu. Bác cứ nói nhiều lắm gì. Cảm thế làm khó cho gia đình bác thế này cháu có thấy vừa lòng chưa? Ai bảo làm.
Bác Bảo làm thì bây giờ bố cháu đưa xuống đây rồi thì bác không làm chỗ ngủ cho cháu thì lấy chỗ ngủ ở chỗ nào? từ trước cháu vẫn ở đây cần phải làm đâu. Chạy cái trường của còn bảo ngủ vào cái giường to nhất rồi. Nói ra để muốn cãi nhau mà không muốn nói là không được. Không muốn cãi nhau thì cứ im mồm đi, cứ nói. Im được. Càng nghĩ càng thấy tức. Tức lắm. Cái bác tự nói cháu ép à? Không phải ép, cháu thử nghĩ xem. Cháu làm thế này với bố cháu làm thế này thì chắc là bây giờ vừa lòng rồi. Bố cũng vừa lòng, con cũng vừa lòng hết rồi. Bác nói ít thôi. Chắc giờ này bố cháu xuống thấy thế này bố cháu cũng thích lắm nhỉ? Ai biết. Thế chắc chốc ông cũng mò xuống đây xem mà xem có làm chỗ ăn chỗ ngủ cho cháu không mà. Lạ gì cái tính hai bố con cháu. Bác thích tò mò ấy, bác ở tính mình nói. Có mò cái gì? Thực tế thế này còn gì? Cứ nói đến chuyện này bác phải bực rồi. Bác nói ít thôi, người cháu lại chửi cho bây giờ. Thì cái gì? Cố gắng mà làm người tốt đi. Ở thế này mà biết điều đi. Bác im mồm đi. Bác nói để cho cháu tức lên làm gì. Nhìn thấy con dâu của bác vất vả đến đâu thì bác muốn nói đến đấy. Thế bà làm cái buồng cho con gái của tôi sau rồi nhỉ? Nhanh đấy, cả nhà đi đâu hết rồi. Chào bà nhá. Gia đình đâu hết rồi bà? Cái nhà đang ở trên phòng kia trang trí, trên nhà kia trang trí cái phòng cho con gái của cháu đấy. Đang ở trên nhà đấy à? Vâng. Ừ, con. Cháu mang cái gì ạ? Bố mang đấy, chăn này, gối này, cái đi đô. Mua lấy cho con á? Ừ. Cháu lên nhà Cô đi. lên nhà đi. Cô mới đến à? Ừ, vừa đến mà. Thế làm xong rồi nhé, được, đẹp. Chào nhá, chào chị nhá. Vâng, ông. Anh giải là làm thế cũng được cái nhỉ. Từ hôm giao cho mấy chị em nó làm như thế là tôi đến xem thế là được rồi. Đấy, vừa lòng ông chưa? Làm thế này vừa lòng chưa? Thì thế là tôi thấy vừa lòng rồi đấy. Còn thắc mắc cái gì nữa không? Tôi chê cái máy này nó hơi thấp tí. Thấp mấy hôm nó nóng lắm đấy. Cái gì chê hết cái trên máy này nó đỡ bụi nhá. Bây giờ nhà tôi bé cái máy nó thấp thế này thôi. Bây giờ làm cao nó chẳng cao hơn cái nhà tôi à? Biết thế nhưng mà mai thì lấy cái gì nó chê hết cái này xuống. Để nó đỡ bụi gì chưa? Không. Trồng cái bụi đấy. Gia đình tôi chỉ làm thế thôi. Mai thích làm thì ông tự mà xuống làm cho con hoặc là hay cháu sinh tự làm cái mái trên ấy. Ổn không? Chắc không? Chắc mà. Thế nó dùng nó còn không dùng thế là được. Ông cầm cái gì ấy? Cái này tôi mua chăn này, mua đi lô chứ phải chê cái này này. Để đưa cho con gái. Chưa có cần bác mới nói. Có đây sách thì bác phải hỏi chứ. Có cái gì về cho Có con đủ ở gái trong này hết, gối hết, có đủ hết trong này rồi. đấy, ông biết sắm cho con một phần đấy nhỉ? Không sắm chứ, phải sắm chứ. Cái gì phải Sợ tầm mình làm được thì làm. mua cho hết. Đấy, phải hộ chứ. Bây giờ con trai của tôi được cứ đi làm cái thời gian tiền nong đâu mà nhiều thế này, mua sắm nhiều thế này. Nhà còn đang khó khăn nhiều khó nữa. Nuôi Bố bao nhiêu làm gì người. bố về đây hộ con làm này. Đây Thôi, hộ con làm này. đấy, bố già rồi còn cháu vẫn mình bố mà làm này, cháu với con dâu của bác làm thì được rồi. Con làm đấy, phải cái này bố vào. con làm được mà. Cái này việc nhẹ nhàng con làm được. Đấy, bố về thì bắt đầu đấy. Không phải cần bố sờ tay vào đâu. Làm đi.
Thế là Không, nổ cái nghĩa là bác lại bảo là bố phải đi không ủng hộ. Không, bác Nó không bố tính xấu giao với hết, cháu đâu. giao hết cho mẹ báo với cháu cơm với con làm rồi. Bố không cầm được cái đấy đâu. Bác không nói với nói vẩn với cháu Chỉ đâu. hôm chỉ đi chặt lá kéo cây về để giao cho hết rồi. Giờ chỉ đấy có cái việc đấy con làm được, không có gì nặng đâu. Nó tâm mình làm thôi, nhẹ nhàng lắm. Ngồi làm cái mặt cái gì Ừ. khó bảo bắt bố mà làm. Đấy. Nói thì bảo bác chửi, bác nói. Thì cháu bảo bố không làm gì thì cứ để hộ cháu làm thôi chứ cháu không bắt được. Bố không làm thì cháu phải làm. Thế cháu không biết thương bố cháu à? Không làm với cái này. Giờ tôi xem cái này thì chắc sau này nó gió kéo nó tốc đi đấy. Sao không mua cái miếng dán này cho nó liền hẳn tới bên kia đi. Nó đỡ vá từng miếng một vào này, không sợ hoàn toàn mấy. Mấy hôm tới này gió nó sẽ bẻ ra đấy. Làm cẩn thận vào. Làm thế này thì tốt lắm rồi ông ạ. Ông còn đòi hỏi gì thêm nữa. Nếu ông muốn làm đẹp nữa thì ông đi mua về làm cho con đi. Tôi không ấy đâu, không mua được đâu, chỉ đạo thế thôi. Hôm nay tôi ra thì tôi chỉ mua cái chăn gối chiếc với cái di đô để che cửa này thôi. Còn thiếu bổ sung cái gì là coi như là nhà chị phải bổ sung ra mà làm nhá. Đấy, bây giờ tôi ra tôi cũng nói coi như là cái dán này tôi cũng không hài lòng lắm đâu. Dán thế chờ mấy hôm nó gió nó để tốc đi. Còn cái đệm cái chăn nhá, còn cái đệm nhá, đệm với cái màn chiếc là đấy, gia đình chị phải bố trí nhá. Mua cái đệm cho nó dẻo một tí. Đệm cứng quá nó cũng không được đâu. Con bé của tôi đang mang thai đấy, coi như phải làm cho nó an toàn một tí. Cái này ông nói gió về bay thế nào được? Ở trong cơ mà, ở ngoài nó còn có cái này cơ mà. Sao nó bay được? Đấy ông cứ vào thử đi, không sợ giấy đâu mà. Ông cứ đứng ở cửa đấy. Này lấy cái dây buộc cái này chắc vào. Đấy, như thế. Đấy ông chế cái gì? Ông có nhà cao cửa rộng sao ông không lấy con gái của ông về nhà ông đi? Còn để nó ở đây làm gì? Còn đưa nó về đây làm gì? Của gia đình chị với cháu Bảo đây. Đấy, bây giờ tôi không mang đi được đâu. Cái trách nhiệm của mình đấy, của mẹ mình với cháu về đấy. Thì không nên nói như thế, bởi vì chị cũng có một cái trách nhiệm bố mẹ mình đấy nhá. Biết có trách nhiệm rồi nhưng mà cái lối có con là vì thế nào nó mới có con được? Cái đấy là Bác phải biết hiểu cái chỗ đấy. Cái đấy là do con của chị này. Cái đấy là tôi không biết. Coi như là nó hai đứa tụi nó không biết nó làm gì. Cái đấy là chị phải hỏi con của chị mới biết được. Còn chị không nên nói thế, chị phải có trách nhiệm bố mẹ nhá. Đấy, Bây trách nhiệm giờ bố mẹ của mình đấy, chị cũng không lúc nào cũng phải nói không cần thiết bắt tôi đưa con về nhà, chị sai đấy. Lúc nào cũng chửi con rồi. Thì nói thế mấy hôm tôi nói thật với chị này, tôi biết ngay mà. tôi Bố về thế vào mách bác chửi mà. tao vào biết bực Hôm lên nay là tôi hỏi bác làm nhé. chửi cháu à? Tôi nói tôi làm thì lúc đấy là con của chị mà Con nói một còn câu mất cả bác việc đấy. chửi cháu ở này. Chị cũng phải đi mở rộng sang vào thì con đấy để lúc nào cũng thế đâu nhá. Tôi ra Đấy. tôi chỉ đóng góp cho chị thế rồi. Rồi thì bác cứ làm đi, làm xem ai đúng ai sai. Làm đi. Tôi nói như bà nói tôi bực lên tôi làm ấy. Tôi nói đi cả làng trên cả làng dưới nó biết thì lúc đấy là mà con trai của chị mà đi hại con gái của tôi có con thế này thế kia là lúc đấy lại rách việc ra đấy. Lại coi như là không có bác sĩ nữa đâu, lại phải về nhà lúc đấy mà không có gì mà ăn mà cho vào mồm đấy nhá. Bác nói hay lắm. Tôi nói trước gợi ý trước cái vấn đề cho chị đấy. Pháp luật người ta cũng xem xét thôi, không phải theo ý bác mà làm đâu. Cái đấy là nó có cái trách nhiệm của nó đấy. Người ta cũng xem xét xem là nguyên nhân thế nào, ai đúng ai sai, yêu đương nhau không ai thì cái đấy là ép buộc hay thế nào họ cũng xét thôi, không phải là cứ thế mà họ làm đâu. Đấy tôi nói với chị này, con trai của chị với con gái của tôi ấy, nó tự nguyện nó làm à, có hai đứa nó làm thế nó mới có con. Bây giờ chị bố mẹ như chị trách nhiệm của mẹ chứ mày chị là nói thế là không được. Tôi không nhất trí đâu, nó thẳng ấy. Cái đấy mà tự nguyện à? Bác nghĩ xem, cái đấy mà tự nguyện à? Con gái của bác sờ cho thuốc con trai tôi uống. Lúc ấy nó không biết cái gì rồi, nó mới có con thôi. Nếu mà nó còn tỉnh táo thì nó không bao giờ nó có con với cháu sinh đâu.
Nó thật ra nó thương vợ nó lắm, nó không làm thế đâu, không phản bội vợ nó đâu. Tôi gửi nó nhau con có con được. Chị không nên nói thế đâu nhá, nói thế là không hài lòng tôi bố mẹ cái sinh nhưng mà tôi thế tôi không hài lòng đấy nhá. Do chị chỉ có nói thế nhá. Thế bác không nghe thấy cái đoạn clip mà con trai tôi quay được cái Sinh nói à, cháu Sinh nói à? Cái đấy là cái thằng đấy à? Tôi không biết. Cái đấy là tôi không biết được chưa? Rồi chị này tôi không biết nhá. Bây giờ tôi chỉ có biết như thế thôi. Nó không làm là sao là nó bị như thế. Cái đấy thì tôi không biết, tôi chỉ biết thế nhá. Lấy thế lúc đấy là đưa thuốc cho nó uống mà ma nào mà chịu được. Phải làm hết. Thế nhá, tôi đáp lại cái lời của chị nói nhá. Bây giờ là cái chuyện đấy là chuyện của trẻ con của chị với con gái của tôi không biết. Cái đấy chị không lúc nào cũng phải trách thế được đâu nhá. Cái đấy là nó trách nhiệm của nó đấy. Báo đâu nhỉ? Thế nó đáp lại cái lời của chị mà này nói nhá. Hai đứa nó tự nguyện nó làm thôi, nó có con rồi, bây giờ trước mắt bây giờ là chỉ phải chăm sóc cái đứa con gái của tôi này để lấy cái con cháu của nhà mình như này nhá. Mai nó sinh ra là nó mới mập đẹp, nó mới là của mình. Đó. Không nên là nói lại cho con gái của tôi nhá. Nó đang mang thai bây giờ nó quan trọng lắm đấy. Đấy tôi bố mẹ cái sinh ấy, tôi ra tôi ngó ngách tôi làm chỗ này này. Đấy cho cơm đấy. Thì cho cơm bây giờ này, nếu mà không ly hôn được thế, nếu mà không ly hôn được nhá, sau này con sinh nếu mà nó sinh để con trai ra nhá, để con gái để ra đấy thì đấy cho cơm hộ chăm sóc hộ nhá. Này, bác vừa phải thôi. Con dâu tôi có tội tình gì mà làm cho nó. Bác phá hại nó rồi không đủ à? Bây giờ còn bắt nó chăm sóc con của cái Sinh nữa à? Con nó phải chăm sóc, không được làm cái gì để cho cái đứa ở trong nó sinh ra cái đứa bé bé kia nhá, nói trước nhá. Mai nó thế này cái kia thì tôi ra tôi không để nó đấy, nó thẳng đấy. Đấy, bác nó đến cái lúc để bác lấy về nhà bác đi. Không, để đây làm gì? Làm gì tôi mang đi được, tôi nói ở đây. Biết thế thì bác im mồm đi, đừng có mà nói ép con dâu tôi. Con dâu tôi không có tội gì đâu. Bây giờ hai mẹ con tôi đã hộ làm chỗ ăn chỗ ngủ cho cháu Sinh là quá tốt rồi. Bây giờ còn đe dọa nó phải coi trông nom cái đứa bé cái gì. Không phải Nó cũng làm ăn chứ. Nói nó sự thật như thế để nhắc trước với vấn đề thôi. Đấy, không phải là tôi ra tôi nói thế này kia với chị đâu nhá. Nó còn đi làm ăn về nuôi cả gia đình. Đấy chị mẹ thì cũng phải không nên làm nói như thế được đâu. Nói thế là không đúng kiểu người sống pháp luật đâu nhá. Bây giờ nhá, cháu bảo này bây giờ phát bây giờ phải liên quan liên hôn với cháu Cơm nhanh nhanh đi. Tiếp không mấy hôm con gái của tôi nó sinh ra cái kia mà tôi đi làm cái sinh không lấy được cái sinh đâu. Không có bố là khó lắm đấy. Thì tôi gửi ý trước nhá. Ông cứ đứng nói làm nhảm, ông không ngồi được à? Nhà tôi bẩn lắm à? Không có đứng cũng được, không quan trọng đâu. Lên nhà người ta đứng nói làm nhảm. Làm thế nào mà suôn sẻ cho nhanh đi, xong là về sau là cháu của tôi nó sinh ra tôi mới làm được cái khai sinh cho nó đấy. Nếu không là tôi không làm được đâu. Đấy, làm khai sinh mỗi mẹ nó được rồi. Cần Làm gì nó được, cứ nói như chị thế này cũng được á, không có thế đâu. Nó làm căng lắm. Bây giờ nó còn có vợ con nó chứ, sao mà lấy con dâu tôi ở đấy sờ rồi lấy thế nào được? Đáng nhẽ cho nó lấy hai vợ à? Cái đấy nó làm nó chịu, mình không biết thì chưa. Nên tôi bảo đoàn liên hôn nhanh đi với cái cháu Cơm đi để cho nó sinh ra đứa kia, xong nó mới làm khai sinh được. Nói trước, gửi ý trước cho bố mẹ, cho chị nhé. Này bác đừng nói đến cái câu ly hôn nhá, còn lâu tôi mới cho con trai tôi ly hôn với con dâu của tôi. Ông nói thế này mà nghe được à? Từ đầu rồi. Gia đình tôi đã thỏa thuận rồi, cho cháu Sinh về ở đây để gia đình tôi chăm sóc. Bây giờ ông lại lật lọng bảo con trai tôi bỏ con dâu tôi đi á. Làm gì tôi lật lọng, làm gì có cái lời lật lọng, tôi nói thế thôi. Nói để tới này là làm cái khai sinh nó dễ, hiểu chưa? Nói thế mà đúng à? Lật lọng gì hết. Chẳng thế. Lúc đầu đã thỏa thuận nhau rồi, cho cháu Sinh ở đây chăm sóc rồi. Bây giờ ông lại bảo con trai tôi bỏ con dâu tôi đi. Xong là mới lấy được khai sinh. Thế này mà ông nghĩ xem mà ông chẳng lật lọng với gia đình tôi à? Tôi chẳng lật lọng cái gì cả, tôi bảo trước cái vấn đề với chị thế thôi, để sơ tán nhanh đi thì để thế tới con này sinh ra là cháu tôi mới lấy được khai sinh, gửi trước vấn đề thôi. Ông cũng phải nói phải nghĩ chứ.
đầu đuôi ăn nói thế nào người già mình hồi thế nào thì ông phải nghĩ lại chứ. Bây giờ ông định lật với gia đình tôi thế này tôi không chấp nhận đâu, tôi không đồng ý đâu. Tôi cho cháu sinh ở đây là tốt lắm rồi. Đấy, bác cứ nói lật lọng lọng thế thì tôi chờ con trai tôi về. Tôi tìm bác xuống đây để làm cái tờ giấy cam kết với gia đình tôi. Nói như thế nào, bên nào đúng bên nào sai, cam kết vào, không được lật lọng cái câu nói. Mà gia đình tôi chỉ ở đây chăm sóc cháu sinh thôi. Còn nếu mà sau này đẻ ra thì ông lấy cháu sinh đi đâu rồi đi. Còn đứa cháu thì để gia đình tôi nuôi cũng được. Ai cho? Cháu đẻ cháu nuôi Cái ai đấy cho? tôi nói bao nhiêu lần tôi nói rồi nhé chị ạ. Cái vấn đề đấy cái từ từ hay tính thì chưa. Nhìn con mình cho người khác nuôi. Kệ nó sinh con ra tôi lấy tôi hay tính, tôi nói từ đầu rồi. Không phải là như chị nói là cam kết cái gì mà lẹo cái gì thì tôi không có lẹo rồi nhá, nói trước rồi nhá. Ông chẳng thế. Lúc nãy ông vừa nói xong bảo con trai tôi phải bỏ con dâu tôi đi mới lấy được giấy khai sinh thế này mà ông nghĩ đúng à? Cứ chờ con trai tôi về tôi tìm ông về. Ba mặt vừa rời cả tôi nữa ngồi ở đây. Xong ông nói thế nào nói, ông phải làm tờ giấy với gia đình tôi để tôi chấp nhận. Bây giờ gia đình tôi đã để cháu sinh ở đây chăm sóc rồi. Đấy Và vì đứa thai trong bụng thì của con trai tôi thì tôi cho cháu sinh ở đây. đấy là thế thôi. của hai đứa chúng nó. Mẹ mình cũng không có biết cái gì đâu, không được chống cái vấn đề này đâu. Đấy. Còn mong nó sinh ra mình còn được một đứa cháu mà chị cứ khăng khăng mà làm cam kết là cái gì cái đấy. Đấy tôi không cho nhận đâu, nó thẳng. Cứ biết thế đã. Nó một lần nó nói suốt rồi. Gia đình tôi có một đứa cháu rồi, tôi không cần cả. Bây giờ gia đình tôi có một đứa cháu rồi. Mà sau này con dâu tôi vẫn còn đẻ chứ, chẳng qua bây giờ nó đang gia đình đang khó khăn là nó chưa đẻ chứ, chúng nó chưa đẻ chứ, không phải là nó không có con. Bây giờ tôi ra tôi cứ nói với chị thế này. Lúc tôi cũng đi về tôi không ở đây đâu. Đấy bây giờ tôi nói bao nhiêu lần với chị rồi. Đấy, nói chị phải tí nữa cháu nó đi làm về phải bảo là đấy bố khi sinh ra bảo là đấy bảo con bỏ cái con cơm này nhanh đi để sau này nó đi làm giấy khai sinh cho cái đứa cháu ở trong bụng này sinh ra nó mới dễ, nếu không làm được khai sinh đâu. Đấy, lúc tối cháu nó về chị phải trao đổi với con nhá. Tôi ra tôi nói như thế rồi đấy nhá. Tôi chỉ nhanh đi. Ông á, nói với bác á, bác mà nói thế thì tôi đợi con trai tôi về tôi bảo con trai tôi đi báo công an đấy. Cái này là không phải theo ý muốn của con trai tôi làm thế đâu. Cái này là con gái bác thì hại con trai tôi đấy. Nó có thai thế này đấy. Cái vấn đề đấy là hai đứa của chúng nó. Kể cả đi báo công an cũng không làm gì được đâu, bởi vì hai đứa của nó đều có trách nhiệm hết, được chưa? Từ đầu đã nói thỏa thuận với nhau rồi. Lúc thì bác nói bảo đồng ý cho cháu Câm ở đây thì đón con trai tôi về. Lúc thì bác bảo bỏ cháu Câm này đi. Thế này bác nghĩ xem đúng không? Làm thế này có đúng không? Đấy tôi nói đấy, bây giờ nó sắp sinh ra thì tới là nó sinh ra đứa cháu ở trong bụng ra, bây giờ về nếu không bỏ nó thì không bỏ nhau thì sao làm được giấy khai sinh? Ông cứ Cái nói vấn đề thế. đấy là nó rõ ràng như thế rồi. Ông cứ nói thế đợi con trai tôi về tôi bảo đi trình báo công an. Cho con gái của ông phải đền đấy, phải đi tù đấy. Cái vấn đề đấy là hai đứa nó có trách nhiệm hết. Tôi nói với chị này rồi. Thì anh bảo ông phải có trách nhiệm. Của nó còn căng hơn con gái của tôi đấy. Bây giờ gia đình bác đã Nó lấy cháu về đây biết là là không có sống trách với nhiệm việc à? Đã làm cho ăn cho ngủ cho cháu rồi, thế này là còn chưa có trách nhiệm à? Đấy, chị phải nghĩ rõ vào nhá. Cái thứ nhất là nếu mà nó làm thế là nó mất cả việc đi làm luôn. Bây giờ bố cháu cứ bắt là con trai bác bỏ con dâu bác đi Không phải đơn giản đâu nhá. mới được. Thế này mà đúng à? Được trước tôi nói rồi. Đấy, tôi bảo tôi có xin lỗi, tôi bảo đấy. Mày làm thì phải chịu trách nhiệm. Để ở đây khi nào sinh cái đứa này xong đó tôi hay tính. Tính cái đứa cháu trong bụng ra tôi hay tính cơ mà. Lúc nói cái này, lúc nói cái nọ. Bây giờ để lật cửa. Không phải lật, đây là rõ ràng cũng đầu nó cũng nói thế rồi. Đấy, bố trí đi nhanh đi, không đơn giản đâu. Chèn ép cái gia đình tôi vừa thôi. Đừng quá đáng quá. Tôi đã đưa cháu sinh về ở với ông rồi, với bác rồi. Nhà cao cửa rộng cho con ở với, còn bên tôi vẫn đi chăm sóc, đưa tiền cho, không lấy. Hỏi hai mẹ con tôi về là hai bố con lại đưa nhau xuống đây. Thua đấy.
chịu đấy, không cả thiên hạ chắc mỗi mình hai bố con ông thôi, chẳng có bác thôi, chẳng có ai thế đâu. Thì bây giờ nó phải có thế chứ không có thế thì làm sao nó tự nhiên nó mang thai như thế à? Bây giờ hai đứa nó cũng vai chạm nhau thích nhau chứ. Không có thích cái gì cả. Để qua bây giờ là luận bảo là thế này kia chứ làm gì có cái chuyện thế. Tôi vẫn là mà cảm ơn cháu Sinh, lúc con trai tôi bị tai nạn thì cháu Sinh cứu mang nó về nhà ở. Về nhà ở là dỡ cái tính làm hại con trai tôi. Bây giờ là cứ nói chuyện này vào chuyện nọ, bây giờ gia đình tôi mới khó khăn thế này. Tôi vẫn cảm ơn cháu Sinh mà. Trách nhiệm của nó hai đứa. Cứu con trai tôi mà, lấy về nó về mà. Nhưng về lại làm cái nghĩ ra cái cách khác để làm hại con trai tôi. Cái vấn đề đấy là bố mẹ mình không phải nói. Nó làm nó chịu. Hiệu quả của nó là nó chịu. Đấy. Chị cứ về bảo cháu vào đấy. Chị có đòi hỏi đến báo công an, cái đấy tôi nhất trí luôn, nhưng mà liệu mà sống nhá, đến khi mà nó xảy ra đấy về đấy là mất việc bác sĩ của mày thì có trách nhá, nói rồi. Tôi có đủ khả năng làm đấy. Không mất được đâu, tôi nghĩ không mất. Pháp Làm luật gì mà không mất. Pháp luật họ cũng xét xử đấy. Ai đúng ai sai không phải là một phát là cứ là cho Đấy, thằng con tự trai sai đâu. nghiên cứu xem nó sai hay đúng là nó chỉ thừa biết rồi bây giờ ấy. Hôm nay tôi nói khi nào tôi nói hết thì thôi, tôi ra đi lại đâu. Đấy, tôi rất là kính nể. Cái thứ nhất là sau này là nó là con rể của tôi cơ. Nếu mà nó cứ khăng khăng với tôi nhá, tôi nói thật, tôi mà làm á, tôi mà biết đơn kiện cho nó, riêng là mất chức luôn, phải về nhà, không có cho ăn đấy. Thôi giỏi ông cứ kiện đi. Tôi làm, tôi đủ khả năng tôi làm mà, làm gì tôi không giỏi, một tôi mà quá là tài đấy, anh em bên tôi đấy. Cái này ông chỉ dọa tôi thôi chứ còn Không phải dọa, đấy nói là nói. tôi thì nó không sợ đâu. Tôi nói với chị rồi, bây giờ tôi trao đổi với chị rồi. Bố ơi, Chính xác là chị thế nào? bố, Gì? con đừng con làm thế xong tiếng anh bảo biết. Thì bố đã bảo đây, bố đã ra kiện đâu, bố chỉ nói thế thôi. Nó khăng quá thì bố phải làm việc chứ sao mà không làm được. Thôi cứ kệ đi, bố cứ bắt anh bảo bỏ chị này, xong từ nay anh bảo không cho con ở đây bây giờ. Chị dù sao sau này anh bảo cũng là chồng của con mà. Cứ làm thế thì người ta bắt anh bảo đi giam thì con lại ở một mình ở đây. Anh bảo mất việc không chả ai nuôi con ấy. Con lại phải nuôi con một mình. Bố đã kiện đâu, chứ bố chỉ nói với mẹ nói thế chứ bố đã làm gì mà giấy gì đâu. Nó ngoan ngoãn thì còn được, nó không ngoan ngoãn thì con sinh cái kia ra là sinh đứa con ra nó cứ khăng khăng thì lúc đấy nó bố sẽ phải làm chứ thế làm nào. Bố tự đọc nó nói này. Thì bây giờ con ở đây thì cũng tốt mà. Chả sao. Cứ biết thế, bây giờ bố chỉ nói thôi, bố chỉ trao đổi với mẹ nó thôi, chả nó nói gì đâu. Đã cầm một cái giấy, một cái bút ra ghi vào đâu. Nói thế này mà dọa là gia đình tôi sợ, tôi không sợ đâu. Không sợ một tí nào cả. Tôi đấy, tôi nói thẳng luôn. Đấy, mới chỉ đừng có thách tôi nhá. Chị bao nhiêu giờ thách tôi rồi đấy. Nếu mà như thế nhá, tôi hết tính nhá. Tôi tính nếu mà không được thì tao làm đấy, tôi làm rồi tôi kiện thật đấy, không phải đơn giản đâu. Không phải là Chỉ có thách tôi đi kiện rồi tôi kiện đấy. không phải là Nó thách tôi với chị nhá. Còn tôi nếu mà tôi mẹ còn sống như thế nhá, tôi cũng chả cần nữa đâu. Đấy. Gặp con nó cũng thế là tôi cũng không cần nữa. Kể cả con lẽ tôi mang thai tôi không cần đâu. Tao đã kiện là thằng này phải đi tù. Nó ra nhà nó sinh ra rồi tôi khắc chịu hết, tôi chết thôi. Đấy, lấy về đi. Cho mày mất chức ngay, mất việc ngay. Đấy, đừng có thách tôi làm gì, tôi nói rồi. Ông thích làm thế thì ông đón nó về ngay luôn đi. Đấy chị có thách tôi mà, thách tôi phải nói cho chị biết, giải thích cho chị biết, hiểu chưa? Chị hiểu chưa? Anh ấy bây giờ tôi không giải thích cho mày à? Thế ông cứ dọa tôi bảo đi làm kiện gì tôi dọa mày, tôi nói chính xác thì. Tôi chẳng nói là ông giỏi ông đi kiện đi, cứ đi kiện đi. Thì mình đấy chị cứ nói như thế thì tôi không phải đơn giản đâu. Thôi bố ạ, bây giờ không nói nữa. Bây giờ con ở đây rồi. Thì ở mẹ nó có hài lòng đâu, nó cứ nói như thế cho bố thì bố có phải là trẻ con nữa đâu. Bây giờ con cứ ở đây đến khi nào con đẻ con ra rồi sau này không tính. Thì bố đã nói trước rồi này, khi nào con đẻ ra có hết tính này. Thì ra mẹ cứ khăng khăng cứ bảo
thách bố về cái này cái kia thì bố phải đơn giản đâu, bố làm được chứ. Cái đấy là ông nói trước nhá, tôi mới thách ông nhá, không phải là tôi bảo thách ông đi cưa đi kiện nhá. Cái này đấy chỉ phải nghiên cứu Cứ nhá. nói cái này là sang cái kia nhá, cái đấy là Không phải ông sang bảo cái này đi cái kiện. kia, bố tôi là người không phải là từ niên khắc từ đi bê chuyện đấy kia đâu, nói từ đầu rồi. Bố cứ đi về. Nói chuyện này nhiều. Bố Chuyện này có nói gì đâu, mẹ nó nói cho bố thế bố thì phải bố trả đi về. lời cho nó chứ, để giải thích cho mẹ nó chứ. Chứ không làm sao nó biết được, nó có Bác biết pháp cứ luật nói kiểu ít gì thôi, đâu. xong rồi nó bố cháu lại Thế bố về nhá. quá ra. Đấy chị nhá. Không Có có chị việc cứ gì ở nữa, đây. ông cứ về đi, không Con phải cứ ở ấy đây đâu. xong là đấy. Nó cứ nó hại hạ con nhiều quá thì cứ điện cho bố nhá. Bố đi đây. Ai mà hành hạ con của ông, của bác? Thế tôi dặn trước thế đấy. Bác không có chuyện gì bác về đi. Tôi đến là tôi mang cả chăn lên lúc đấy thì tôi cay lắm rồi đấy. Không đơn giản đâu, tôi không mang. Đấy thì ông mang về cho con gái ông, không phải tôi bắt buộc ông phải đem chăn lên nhà tôi không thiếu gì Bác chăn. cứ nói ít thôi. Nhà mình thiếu gì chăn mang lên cho con gái rồi còn nói lạm nhảm. Đem cả chăn lên, khoe với ai ở đây. Cái bố cháu không mang lên bác cũng lại nói. Mang lên cũng nói. Này cháu Chính nhá, cháu ở đây mà mình biết thân biết phận nhá. Cháu đừng mà con nói nhiều. Nó mà quát cả bác ấy. Ai bảo bác không nói nhiều. Lúc bố về thì cứ mách cái này mách cái nọ, bác không chịu đấy. Thì bác cứ chửi cháu thì cháu chẳng nói thế à? Chửi cái Thế gì? chửi- Có lúc chửi bảo làm thì nói là vẫn bảo bác chửi cái ngang bừa bãi đi, còn không nói không được. Ở đây biết thân biết phận đi. Đừng có mà làm thế. Bố cứ đi về. Bố về đâu, bố không ở đây được đâu. Đấy, con cứ ở đây vào. Không phải là như bố bố dặn đấy, cái gì thì làm mình làm. Đấy. Thế ở đây xong rồi sinh cái đứa cháu trong bụng dạ đã, cái bố hay tính nhá. Bố không ở được đây đâu, bố đi đưa cái chăn với cái đế về là bố đi thôi. Ông cứ về đi, phải dặn con gái nhiều đâu. Tôi ra lần nào tôi phải nói đấy. Con gái ông không phải vừa đâu, bịa đặt giỏi lắm. Tôi đi đi nhá, bà nhá. Bố đi về. Rồi con đi, bố đi đây. Nhiều việc lắm. Con ơi, ở bếp đi, hai mẹ con mình nấu cơm ăn đi, muộn rồi. Đừng để ý đến họ làm gì nữa. Càng để ý mình càng bực lắm. Bực cả người. Xuống còn đe dọa người ta, xong nói cái này nói cái nọ. Con nhá, con cứ yên tâm đi nhá. Mẹ bảo con trai của mẹ không bỏ con đâu. Cứ nghĩ vào mẹ đi mà sống. Đừng nghĩ quẩn. Mẹ không chấp nhận đâu. Kệ ông nói thì nói thế nào là nói. Nhà còn đầy việc không làm được, cứ xuống đây lèn nhèm cái này cái nọ. Bà ơi, cho quét cái bụi bà. Bà ơi, bà cứ đừng lo nhé bà nhé. Mà kệ, còn có cháu ở đây thì bà không lo một cái gì cả. Không ai chèn ép được mình đâu. Mình cứ mạnh dạn lên bà, không lo cái gì cả. Sợ cái gì. Không để ý đến cái đấy là kệ họ. Cứ làm tăng thật xém. Tưởng bố mình không làm được. Bố mình mà làm xem thì bảo mất việc. Đến cả cần